Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. 4 giờ sáng, tôi nhận được một cuộc gọi. Đơn hàng của cô được giao đến rồi. Cuộc gọi giao hàng lúc 4 giờ sáng này đã đánh thức tôi khỏi giấc ngủ. Tôi không dám lên tiếng, mò mẫm đến cửa phòng khách. Không có ai gõ cửa, hàng cô đặt được giao đến rồi. Mở cửa ra lấy đi. Đầu bên kia điện thoại lại lặp lại một lần nữa. Đêm yên tĩnh khiến tôi nghe rõ ràng. Lúc này người đó đang đứng ở cửa gọi cho tôi. Tôi nhanh chóng cúp máy, cả người cứng đờ ra. Mắt cứ nhìn chằm chằm vào cửa, sợ giây tiếp theo anh ta sẽ bắt đầu mở khóa. Không biết đã qua bao lâu, ngoài cửa mới có tiếng bước chân xuống tầng. Cơ thể đang cứng đờ của tôi cũng được thả lỏng một chút. Hít một hơi lớn. Vì mai là cuối tuần, nên tối tôi ngồi lướt lướt. Cho đến khi nhìn đồng hồ đã là 3 giờ sáng. Trước khi đi ngủ, tôi tiện tay đăng bài nói là muốn ăn khuya. Sau đó vứt điện thoại xuống rồi đi ngủ. Tôi mở FYP giao hàng, xác nhận bản thân vốn không hề đặt hàng. Chuyện này cũng thật kỳ lạ. Nửa đêm nửa hôm lại có người đặt đồ ăn cho tôi sao? Sáng hôm sau, tôi đã hỏi tất cả bạn bè biết địa chỉ nhà tôi. Không có ai thừa nhận. Tôi tức giận, đăng ảnh chụp đơn hàng đó lên trang cá nhân, phàn nàn về kẻ chơi khăm thần kinh này. Nhiều người đã like, còn cười ha ha trong bình luận, nói tôi là có người ngầm quan tâm. Đêm tôi không dám ngủ, sợ lại nhận được cuộc gọi lạ nào nữa. Nhưng có thể là do tối qua không được nghỉ ngơi tốt. Chỉ một lát sau, tôi đã ngủ thiếp đi. Trong lúc nửa mơ nửa tỉnh, tôi nghe thấy tiếng gõ cửa. Tôi bật dậy. Tiếng gõ cửa lại vang lên. Đơn của bạn đã giao đến rồi. Lại là giao hàng. Cơ thể tôi bắt đầu run rẩy, rón rén bước từ giường xuống. Đến cửa, tôi nín thở, nhìn ra từ mắt mèo. Đúng là một anh trai giao hàng. Anh ta thấy gõ cửa mà không ai trả lời, bèn lấy điện thoại ra. Sự chú ý của tôi đều dồn vào anh ta. Điện thoại trong tay đột nhiên rung lên, sợ đến nỗi tôi run tay và điện thoại rơi xuống đất. Tiếng điện thoại rơi, nghe rất rõ trong đêm yên tĩnh này. Người ngoài cửa hình như cũng nghe thấy. Anh ấy đến gần hơn một chút để nghe. Sau đó lại gõ cửa. Có phải cô đang ở cửa không? Mở cửa đi. Đơn cô đặt đã đến rồi. Tôi lấy hết can đảm hét vào cửa. Anh mau đi đi. Nếu anh không đi, tôi sẽ gọi cảnh sát. Cô bị đơn à? Dù sao tôi cũng giao đến rồi. Để ở cửa cho cô nhé. Qua mắt mèo, tôi theo dõi mọi hành động của người đàn ông. Nhìn bóng anh ta dần biến mất trong thang máy. Cuối cùng cũng đến bình minh. Tôi nghĩ đi nghĩ lại, báo cảnh sát vẫn là an toàn nhất. Vừa cầm điện thoại lên, điện thoại lại xuất hiện một tin nhắn. Sao cậu không lấy đồ ship thế? Nhìn thấy tin nhắn lạ này, tâm trạng vừa dịu đi của tôi lại căng thẳng hơn. Người này không có thông tin, tôi cũng không có ấn tượng gì. Nhất thời tôi không nhớ nổi mình đã kết bạn với cậu ta khi nào. Tôi nhắn lại, cậu là ai? Cậu ta trả lời, không phải cậu muốn ăn đêm sao? Tôi đặt đồ ăn cho cậu sao cậu không mở cửa? Gửi cùng tin nhắn này còn có một tấm ảnh. Cánh cửa quen thuộc, tôi vừa nhìn đã nhận ra cái túi trên sàn. Đó là túi xiên nướng ở tiệm tôi thường đặt. Lúc này, sau lưng tôi như đang bị một đôi mắt theo dõi, giật giật hai bên thái dương. Tôi hơi sốc. Cậu là ai? Tôi cầu nguyện đó chỉ là một trò đùa. Chờ cậu ta trả lời tin nhắn, tôi mở ảnh đại diện của người này ra, xem qua trang cá nhân của cậu ta, cố gắng tìm ra cậu ta là ai. Hóa ra là một thợ sửa chữa thiết bị gia dụng. Chẳng lẽ là người đã sửa đồ trong nhà cho tôi? Nhưng không nhớ nổi, không có ấn tượng gì cả. Cậu ta vẫn chưa trả lời tin nhắn của tôi, vẫn luôn hiển thị đang gõ. Tôi nhanh chóng gõ tin trả lời. Không cần trả lời nữa, tôi sẽ xóa cậu ngay. Nếu cậu còn làm điều này một lần nữa, tôi sẽ báo cảnh sát. Cậu cũng không muốn lên phường nhỉ? Gửi xong tin nhắn tôi liền trực tiếp xóa cậu ta. Làm xong, tôi lập tức gọi cho chủ nhà, nói những gì đã xảy ra với mình và những lo lắng của mình cho anh ấy. Mặc dù chủ nhà hơi khó, nhưng cũng không hy vọng có chuyện như vậy xảy ra trong nhà mình. Đồng ý cho tôi rút tiền thuê nhà sớm. Chỉ là tiền đặt cọc phải khấu trừ một nửa. Tôi đồng ý một cách thoải mái, so với an toàn tính mạng. Tiền đặt cọc đó có là gì? Tôi thu dọn đồ đạc, thay quần áo. Trước khi chuẩn bị đi tìm phòng, tôi đến nhà bạn tôi ở một thời gian. Mấy ngày ở nhà bạn, tôi cũng không nhận được tin nhắn hay cuộc gọi lạ nào nữa. Tìm được nhà mới rồi, sự cảnh giác của tôi cũng đã giảm đi rất nhiều. Bạn tôi vì tạm thời bị sếp gọi đi tăng ca, nên tôi một mình trở về căn nhà cũ, thu dọn đồ đạc. Khi lên tầng, tôi gặp người hàng xóm kế bên trong thang máy. Tiểu Mạch, chị còn tưởng em chuyển đi rồi. Mấy ngày rồi không thấy em. Chị gái này rất nhiệt tình, cứ gặp nhau là nói chuyện phiếm. Tôi cười lịch sự đáp lại.
Vâng, em đang định chuyển đi đây. Ồ, là tìm được bạn trai rồi, muốn chuyển đến sống cùng nhau sao? Bạn trai của em khá cao đó. Người đàn ông mở cửa nhà em mấy ngày trước. Là bạn trai em phải không? Mở cửa nhà tôi. Tim tôi như nhảy ra ngoài. Nhớ đến người đàn ông trong tin nhắn. Anh ta vào chưa à? Giọng tôi hơi run. Chưa, chị hỏi cậu ấy có phải là bạn trai của em không? Cậu ta không nói gì và bỏ đi. Lẽ nào không phải bạn trai em, mà là trộm sao? Tôi lắc đầu, sắp khóc luôn rồi. Chị ơi, chị có rảnh không? Chị cùng em vào nhà xem đi. Tôi hơi sợ. Chị gái liên tục nói, được, để chị, đừng sợ. Vì sợ hãi. Tay tôi đã mềm nhũn ra rồi, đúng chìa khóa rồi nhưng cả mấy lần mới vào được lỗ khóa. Tôi từ từ mở cửa nhà. Mọi thứ dường như không có gì bất thường, không có dấu vết bị lật đổ trong nhà. Nếu đã không có gì, chị về trước nhé. Sau khi tiễn chị gái, tôi nhanh chóng bắt đầu thu dọn đồ đạc. Đóng gói hết đống đồ bừa bộn lại, tôi gọi cho công ty chuyển nhà. Tài xế thấy hình như tôi không có sắp xếp đồ đạc. Đóng gói thế này cẩu thả quá. Chú ấy nhấn mạnh nhiều lần, nói là nếu có gì bị hư hỏng trên đường, tôi sẽ phải tự chịu trách nhiệm. Tôi đồng ý không ngớt. Đem đồ lên xe xong liền bảo tài xế nhanh chóng lái xe. Khoảnh khắc chiếc xe khởi động và chuyển bánh, cuối cùng tôi cũng thở phào nhẹ nhõm. Cảm giác cuối cùng cũng thoát khỏi nguy hiểm vô hình này. 2 giờ sau, đã đến địa chỉ mới. Khi tôi và tài xế chuyển đồ đến cửa, tôi chạm vào túi, trong lòng lập tức trở nên lạnh lẽo. Tôi đã để quên chùm chìa khóa trên bàn trà rồi. May là tôi có một chìa khóa dự phòng của căn nhà đó trong túi. Tài xế thở dài. Như vậy đi, cô gái, tôi sẽ chuyển đồ lên trước. Cô về lấy chìa khóa. Nghĩ đến việc quay lại căn phòng đó, tôi đã nổi hết cả da gà rồi. Tài xế thấy tôi ngẩn người, lại bắt đầu thúc giục tôi, nói rằng chú ấy còn một đơn khác phải mau qua đó. Tôi tê hết cả da đầu, đi xuống tầng, gọi taxi quay lại đó. Lúc này trời đã hơi tối rồi, trong lòng càng thêm bất an. Đến cửa, tôi hít một hơi thật sâu, rồi run rẩy mở cửa. Phòng khách đã dọn sạch tối tăm. Sau khi bật đèn, vừa nhìn liền nhìn thấy chìa khóa nằm trên bàn trà. Tôi muốn nhanh chóng lấy chìa khóa đi, nhưng tay vừa lấy được chìa khóa, tôi nghe thấy tiếng sập phía sau. Là tiếng cửa đóng lại. Tôi sợ đến nỗi run rẩy, hy vọng cánh cửa này bị gió đóng lại. Từ từ quay đầu lại. Đã lâu rồi nhỉ, tôi đứng cả tim. Có một người đàn ông đứng trước cửa, hình như đã từng gặp rồi, hình như cũng chưa từng gặp. Anh ta đi thẳng về phía tôi. Lúc này não và chân của tôi dường như tách biệt. Chân cũng giống như bị đóng đinh trên mặt đất. Dương mắt nhìn người đàn ông cách tôi một bước, đang tiến lại gần tôi. Hôm qua tôi còn nói chuyện với bạn bè, người trong phim truyền hình, sợ hãi sẽ bất động, đứng yên tại chỗ. Sao còn không mau chạy đi chứ? Tôi muốn kêu cứu, miệng mở ra nhưng lại mất tiếng. Môi tôi run rẩy. Đây là ai? Sao anh ta lại ở đây? Sao lúc vào tôi không nhìn thấy? Có phải tôi sắp chót rồi không? Tôi run rẩy cầm lấy điện thoại chuẩn bị gọi cảnh sát, nhưng bị người đàn ông này tát ngã xuống đất. Muốn báo cảnh sát à? Giọng nói này là giọng trong điện thoại của người giao hàng đầu tiên. Người đàn ông nắm lấy cổ tay tôi. Não của tôi cuối cùng cũng không còn tự do nữa, cố chạy ra cửa. Nhưng người đàn ông nắm lấy tóc tôi. Tôi vừa định kêu cứu, người đàn ông đã lấy băng keo ra khỏi túi và bịt miệng tôi lại. Lại móc ra một sợi dây từ thắt lưng, buộc tay tôi sau lưng. Hắn kéo tóc tôi lên, kéo tôi vào nhà vệ sinh. Nỗi đau trên da đầu khiến tôi muốn hét lên, nhưng chỉ có thể phát ra âm thanh ứ. Trên sàn phòng khách, điện thoại của tôi liên tục đổ chuông. Có lẽ là tài xế chuyển nhà đang thúc giục tôi. Sao vẫn chưa về? Điện thoại liên tục đổ chuông. Đàn ông rõ ràng là thiếu kiên nhẫn, tức giận đi ra khỏi nhà vệ sinh. Sau đó tôi nghe thấy một tiếng nổ, chắc là điện thoại bị đập vỡ rồi. Khi người đàn ông quay lại, trong tay còn có thêm một cái búa. Tôi sắp chót sao? Nhưng tôi không biết tại sao người đàn ông này lại muốn giết tôi. Tôi thậm chí còn không biết người đàn ông này là ai. Người đàn ông giơ búa lên. Tôi nhắm mắt lại. Cơ thể lại co rúm lại vài phần. Cô sợ chớt, không phải cô rất muốn chớt sao? Sao lại sợ rồi? Tôi lại hơi mở mắt. Nhìn người đàn ông này. Nào anh ta có bị gì không vậy? Lẽ nào là báo thù nhầm người rồi? Tôi muốn mở miệng giải thích, nhưng lời nói trên miệng lại khiến giọng nói của tôi trở nên kỳ lạ. Cô muốn hỏi ta tại sao lại giết cô à? Tôi gật đầu. Không phải cô đăng lên trang cá nhân nói muốn chớt sao? Vậy tôi sẽ giúp cô. Trang cá nhân, có nghĩa là dòng tràn muốn chớt tôi đăng trên trang cá nhân mấy ngày trước sao? Giờ tôi ngày càng tin người này là một kẻ đơn. Nhưng tại sao anh ta lại tìm đến tôi? Mặc kệ, bây giờ tự cứu mình là quan trọng nhất. Cô muốn chớt như thế nào?
Tôi sẽ cố gắng đáp ứng yêu cầu của cô. Tôi biết cô đang thắc mắc tại sao tôi lại giết cô. Vậy tôi sẽ nói cho cô. Thực ra, nếu tối nay cô không quay lại, có lẽ còn có thể tránh được một lần. Nói thẳng ra, tôi cũng không cần phải giết cô. Tôi cố gắng chống đỡ cơ thể. Ngẩng đầu nhìn anh ta. Sao anh ta lại nói vậy? Lẽ nào vì anh ta là cướp à? Nhưng những thông tin đó có nghĩa là gì? Thực ra tôi sống đối diện nhà cô. Tôi biết cô đã chuyển nhà. Mỗi ngày tôi đều ở đối diện nhìn cô. Hóa ra anh ta là một kẻ nhìn trộm. Cô sẽ về nhà vào khoảng 6 giờ rưỡi mỗi ngày, thay đồ ngủ trong phòng ngủ. Sau đó vào bếp nấu cơm. Cô sẽ dùng một cái kẹp tóc màu bạc, xoắn tóc lại. Thật sự rất giống mẹ hiền vợ đảm. Chuyển phát nhanh của cô đều viết là ông Đỗ. Ngay cả dép lê ở cửa cũng để 2 đôi. Nhưng mỗi lần mở cửa lấy chuyển phát nhanh, chỉ có một mình cô. Nên tôi biết, đây chỉ là cô đang cố tình muốn để người khác tin. Ở đây có 2 người. Cô biết không, tôi rất thích cô. Kể từ khi giúp cô sửa công tắc một lần, tôi đã thích cô rồi. Tôi còn đặc biệt chuyển đến đối diện nhà cô. Muốn mỗi ngày đều có thể nhìn thấy cô. Dạ dày tôi như muốn trào ra. Nghe chỉ cảm thấy buồn nôn. Hôm đó cô nói muốn ăn thịt nướng. Tôi liền giúp cô. Nhưng cô lại không ra ngoài lấy nó. Ngày hôm sau tôi đặt đồ ăn cho cô. Bạn vẫn chưa ra ngoài. Tại sao phụ nữ các cô luôn nói những điều khác lòng chứ? Quả nhiên là anh ta. Người đàn ông này cũng thật đáng sợ. Theo dõi tôi lâu như vậy. Xem ra mấy ngày tôi không ở nhà đó, anh ta cũng là người đến mở khóa. Sau đó tôi mở khóa nhà cô. Vào mấy lần. Nhưng cô không có ở đây. Sáng nay thấy cô chuyển nhà. Tôi thật sự có chút không nỡ. Nhưng tôi vẫn sẽ để cô đi. Sau khi cô đi, tôi vào để cảm nhận hơi thở cuối cùng của cô. Cô xem, đây chính là duyên phận của chúng ta. Cô lại về rồi. Khi tôi nhìn thấy cô, để quên chìa khóa trên bàn, tôi liền biết, cô là của tôi rồi. Mãi mãi là của tôi rồi. Cô ở bên tôi, có được không? Tôi thật sự rất thích cô. Người đàn ông càng nói càng ghê tởm. Nếu cô chịu ở bên tôi sẽ không giết cô. Tôi sẽ đối xử tốt với cô. Tiểu Mạch, em có nhà không?